Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Hãy bắt đầu tập hôm nay với cảnh phim sau trong Hạ cánh nơi Anh. Trong cảnh này, nàng tài Việt series đang đi lạc đường và chàng sĩ quan Bắc Hàn giơ cây nến thơm lên cao để ra dấu tìm nàng. Cảnh phim đó như nhiều cảnh yêu đương khác trong phim, được làm mờ ảo, cho dù quanh họ là người đi lại tấp nập. Người xem gần như quên mất sự tồn tại của đám đông đó. Ta chỉ nhìn thấy đôi tình nhân nhìn nhau. Ta nhìn họ và ta nhìn cách họ nhìn nhau. Dù khi ấy tình yêu chưa được nói thành lời, nhưng khi âm nhạc vang lên, tâm tư đôi tình nhân đã được thổ lộ. Để giải mã sức hút của những bộ phim tình cảm Hàn Quốc, trước tiên mình hãy quay về những năm 1990. Câu chuyện bắt đầu tại Nhật Bản. Trong những năm này, Nhật Bản đã cho ra đời dòng phim tình cảm gây sốt toàn châu Á, điển hình như bộ phim Tokyo Love Story, chuyện tình Tokyo. Cơn sốt này chẳng mấy chốc đã lan đến Hàn Quốc. Mặc dù hãng KBS đã ra đời vào những năm 1961, nhưng vào thời điểm đó nội dung chương trình vẫn quay quanh những chủ đề truyền thống. Lúc đó tại Hàn Quốc đang trải qua phong trào tẩy chay văn hóa Nhật, nên thay vì chiếu phim Nhật, đài KBS quyết định bắt tay vào sản xuất những bộ phim tình cảm của mình. Và đó là khởi đầu cho dòng phim Hàn mà mình biết đến ngày nay. Khi phim truyền hình ra đời thì những bản nhạc phim cũng được phát hành kèm theo đó. Mô típ chung trong phim Hàn Quốc thường sẽ xoay quanh một câu chuyện tình, bắt đầu khi nam nữ chính gặp nhau, rồi phát triển tình cảm, rồi đến cảnh tỏ tình với một nụ hôn ở giữa phim. Sau đó cuộc tình sẽ gặp trở ngại khiến cả hai chia tay, nhưng cuối cùng mâu thuẫn sẽ được giải quyết và cả hai lại trở lại bên nhau. Khác với những bộ phim Hollywood, nội dung phim Hàn Quốc thường chỉ xoay quanh cuộc sống thường ngày của một nhân vật và hành trình đi tìm kiếm hạnh phúc của họ. Với nội dung giản dị như vậy, những bản nhạc trong phim thường là những bản nhạc pop với điệu ballad nhẹ nhàng, chứ ít khi sử dụng những giai điệu với dàn nhạc giao hưởng hoành tráng như trong những bộ phim hành động của Hollywood. Thời kỳ từ những năm 90 đến năm 2000 được gọi là làn sóng Hallyu 1.0, với những bộ phim đến giờ khi nhắc lại vẫn khiến nhiều người thổn thức như Hoa Cúc Vàng, Anh Em Nhà Bác Sĩ hay Mối Tình Đầu. Những câu chuyện tình yêu Hàn Quốc thường sẽ được kịch tính hóa lên, đôi lúc phi lý, nhưng những chuyện tình đó vẫn có thể thu hút hàng triệu người. Tất cả là nhờ bầu không khí lãng mạn mà bộ phim đó mang lại cho khán giả. Cần nhấn mạnh ở đây là sự lãng mạn kiểu Á Đông mà phim Hollywood không thể đem tới được. Sự lãng mạn đến tan chảy, trải qua một quá trình phát triển cảm xúc, với những cảm giác từ háo hức, bồn chồn đến đau đớn não nề, cùng nỗi khắc khoải chờ mong. Và dĩ nhiên là rất nhiều nước mắt. Âm nhạc là yếu tố không thể thiếu trong bầu không khí lãng mạn đó. Sau làn sóng Hallyu đầu tiên, làn sóng thứ hai bắt đầu từ những năm 2000 đến năm 2010. Vào thời kỳ này, những bản nhạc phim đã dần được thương mại hóa với những album được phát hành sau khi phim ra mắt. Ngoài ra, cơn sốt phim Hàn Quốc cũng đã lan nhanh ra nhiều quốc gia khác. Do đó, việc chọn nhạc phim lúc này ngoài việc dùng để liên kết bộ phim với khán giả, còn phải suy nghĩ đến vấn đề kinh tế cũng như hình ảnh quốc tế của đất nước Hàn Quốc. Những bộ phim điển hình trong thời kỳ này là bản Tình Ca Mùa Đông, Nàng Đế Trang Cưng, hoặc là Ngôi Nhà Hạnh Phúc. Sau đó là đến thời kỳ Hallyu thứ ba từ sau năm 2010. Thời kỳ này những bộ phim được chăm chút về mặt hình ảnh nhiều hơn, nội dung cũng dần đa dạng hơn.
Thay vì xoay quanh những chuyện tình lọ lem hay những căn bệnh nan y, nội dung mở rộng ra nhiều chủ đề khác như chuyện tình giữa cô tiểu thư nhà giàu và gã trai giang hồ trong Gió mùa đông năm ấy. Hoặc là chủ đề chuyện tình quân nhân trong Hậu duệ mặt trời. Hoặc chuyện tình của một gã yêu tình bất tử và cô gái 19 tuổi. Nhạc phim thường sẽ có cấu trúc đơn giản, giai điệu ballad trẻ trung. Một bộ phim như vậy sẽ có khoảng 20 bài nhạc, được chia thành hai thể loại là nhạc hòa tấu và nhạc có lời. Vì một bộ phim sẽ bao gồm rất nhiều tập nên sẽ có nhiều bản nhạc được lặp đi lặp lại suốt bộ phim. Những bản nhạc này sẽ có tựa đề và lời nhạc phù hợp với từng khoảnh khắc trong phim và có vai trò như một người dẫn chuyện xuyên suốt tác phẩm. Chỉ cần đọc tựa đề là hiểu điều bản nhạc muốn nói trong cái khoảnh khắc đó. Mình có thể tạm chia những khoảnh khắc đó thành 3 thể loại. 1. Những bản nhạc dùng để diễn tả chủ đề chính của bộ phim. Ví dụ như trong phim Goblin, bản nhạc có tên là Stay With Me, là bản nhạc chủ đề cho mối tình trắc trở giữa hai nhân vật chính. Nên mỗi khi đến những mốc thời gian quan trọng đối với mối quan hệ trong phim, thì bản nhạc này lại vang lên, nhắc nhở về tình yêu lẫn sự trắc trở phía trước mà cả hai phải trải qua. 사랑해요. Tiếp theo là những bản nhạc cho những khoảnh khắc tình yêu. Nó khác với bản nhạc chủ đề ở chỗ là bản chủ đề chỉ xuất hiện ở những mốc quan trọng, còn bản nhạc này xuất hiện trong những phân cảnh cả hai bên nhau. Ví dụ như ở cảnh sau trong bộ phim Chỉ có thể là yêu, bản nhạc này có tên là Sleepless Night, đêm không ngủ, nói về những trằn trọc bối rối khi tình yêu mới bắt đầu. Thì cảnh này bắt đầu khi nữ chính ngất xỉu trong vòng tay nam chính sau khi trải qua một cuộc rượt đuổi nguy hiểm trong đêm. Giữa cánh đồng hoa, bản nhạc vang lên cũng là lúc tình cảm của họ bắt đầu. Và cuối cùng là những bản nhạc gắn với những cảm xúc trong phim. Phim Hàn thường sử dụng thủ pháp quay cận mặt diễn viên với âm nhạc và dùng âm nhạc để giải bày nỗi lòng. Ví dụ như bản nhạc mang tên là Don't Forget. Trong bản tình ca mùa đông, khi nam chính rời xa nữ chính, dù miệng nói rời xa nhưng bản nhạc vang lên, bày tỏ nỗi niềm không muốn rời xa người mình yêu. 진아, 미안해. Hoặc trong cảnh cuối phim Goblin, trước khi tan thành bụi, yêu tinh an ủi và nói lời từ biệt người yêu. Lúc này bản nhạc có tên And I'm Here, anh ở đây, bên em lúc này. Và sau đó khi anh ta ra đi, bản nhạc mang tên I will go to you like the first snow, anh sẽ đến bên em như tuyết đầu mùa lại vang lên, như lời hứa của chàng yêu tinh với người yêu rằng anh sẽ trở lại khi tuyết đầu mùa rơi. 널 품기 전 알지 못했다. 내 머문 세상 이토록 찬란한 곳을 작은 숨결로 단 사람, 겁없이 나를 불러준 사람. Chìm đắm trong tình yêu là một trải nghiệm đặc biệt, bao gồm nhiều cung bậc cảm xúc. Bằng âm nhạc và diễn xuất, phim Hàn Quốc đã mang lại cho người xem trọn vẹn cảm giác đó. Những bộ phim mang lại cho mình cái chất tình yêu cổ điển,
một thứ cảm xúc không bị lãng quên theo năm tháng. Dù tình tiết trong phim đã trở nên nhàm chán, nhưng cái tình triền miên không dứt đó vẫn khơi dậy tất cả những cảm xúc thuần khiết nhất trong lòng người xem. Trong phim Hàn, những người từng trải tìm lại được thời gian đã mất, tìm được tuổi trẻ cuồng nhiệt, hay thậm chí tìm lại được người đàn ông yêu thương mà mình từng đánh mất. Hoặc đau lòng hơn, tìm lại những nỗi sầu biệt ly đã có sẵn trong lòng những người từng đối mặt với chia ly và mất mát. Để rồi sau mùa đông lạnh giá đầy nỗi buồn đó, những bộ phim đó lại gieo vào lòng mình hy vọng về những cái kết có hậu, khi những người yêu nhau rồi sẽ lại tìm thấy nhau trong ánh sáng của một ngày mới, một mùa xuân mới. 유진아. 준산. 유진. 내게 올 수 없을 거라고 이젠 그럴 수 없다고 제발 그만하라고 나를 달래지 정말 잊어버리고 싶어 다신 볼 수 없다면 나를 잡고 있는 너의 모든 것 내가 웃고 싶을 때마다 너 나를 울어버리게 만드니까 어느 것 하나도 나의 뜻대로 넌 할 수 없게 만드는 걸 네가 보고 싶을 때마다 난 이렇게 무너져버리고 마니까 아무리 잊으려고 애를 써도 잊을 수 없어